Và tất nhiên rồi các bạn ơi, câu chuyện thuyết minh của chúng ta sẽ không phải là về đài phun nước ở đây, mà là những công trình tồn tại ngay chính vị trí này trong quá khứ. Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Long Nguyễn Channel. Và các bạn ơi, trong video ngày hôm nay thì Long sẽ giới thiệu với các bạn về một con đường rất nổi tiếng, rất xịn sò tại thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta. Đó chính là đường Nguyễn Huệ, hay còn gọi là Đại lộ Nguyễn Huệ. Và bây giờ được biết đến với một cái tên rất thân thuộc, đó chính là phố đi bộ Nguyễn Huệ. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu đôi nét về lịch sử ra đời của đường Nguyễn Huệ. Khởi thủy, đây chính là con kênh đào dẫn nước từ sông Sài Gòn vào trong nội thành của thành Gia Định, hay còn gọi là thành Bát Quái, được chúa Nguyễn Phúc Ánh cho xây dựng vào năm 1790. Ban đầu con kênh này được gọi là kênh lớn, với ý nghĩa là con kênh to lớn, con kênh trọng yếu giúp dẫn dắt tàu thuyền vào bên trong thành. Vào thời điểm lúc bấy giờ thì người Việt còn gọi kênh lớn là kênh chợ vải, bởi vì đây là nơi diễn ra các hoạt động buôn bán vải vóc rất sầm uất của người Ấn Độ, hay còn gọi là người Chà Và. Và trong video sắp tới thì Long sẽ chia sẻ với các bạn thêm về người Chà Và các bạn nha. Sau đó thì kênh lớn được đổi tên thành kênh Sagne, theo tên của đô đốc Sagne, người ban hành quy định về giới hạn địa phận của thành phố. Tuy nhiên, do lưu lượng vận chuyển hàng hóa trên con kênh này rất lớn và tấp nập, chính vì thế mà nó làm cho con kênh bị ô nhiễm trầm trọng. Do đó, người Pháp quyết định cho lấp con kênh này và biến nó thành đại lộ Sagne vào năm 1887. Mặc dù với tên gọi mới là đường Sagne, nhưng người Sài Gòn lúc bấy giờ vẫn hay gọi nó với cái tên dân gian là đường Kinh Lấp, có nghĩa là con kênh bị lấp. Vào năm 1956, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa chính thức đổi tên đại lộ Sagne thành đại lộ Nguyễn Huệ, và tên gọi này được sử dụng cho đến ngày nay. Các bạn thân mến, khi thuyết minh về đường Nguyễn Huệ hay là phố đi bộ Nguyễn Huệ thì chúng ta đừng bỏ qua một công trình rất là thú vị nằm ngay giữa giao lộ của Nguyễn Huệ và Lê Lợi. Long đang nói ở đây đó chính là đài phun nước. Và tất nhiên rồi các bạn ơi, câu chuyện thuyết minh của chúng ta sẽ không phải là về đài phun nước ở đây, mà là những công trình tồn tại ngay chính vị trí này trong quá khứ. Vào thời kỳ Pháp thuộc thì tại vị trí này là một công trường mang tên Bùng Binh Bồn Kèn. Tại sao lại có tên gọi là Bồn Kèn? Bởi vì vào mỗi buổi chiều thứ Bảy thì người Pháp cho những anh lính Pháp ra ngoài khu vực này để biểu diễn nhạc kèn cho người dân thành phố nghe. Chính vì vậy mà người dân gọi cái tên dân gian của nó là Bùng Binh Bồn Kèn. Vậy thì có gì thú vị hơn về Bùng Binh Bồn Kèn không các bạn? Có đấy. Theo các nhà nghiên cứu thì đây được xem như là bùng binh hay là vòng xoay giao thông đầu tiên của Sài Gòn. Và sau đó Bùng Binh Bồn Kèn được xây dựng lại và trở thành vòng xoay giao thông mang tên vòng xoay cây liễu. Vậy tại sao gọi là cây liễu? Bởi vì có rất nhiều cây liễu trồng xung quanh Bùng Binh, cho nên người dân thành phố hay gọi nó là Bùng Binh cây liễu. Vào năm 2015, trong quá trình cải tạo đường Nguyễn Huệ để trở thành phố đi bộ Nguyễn Huệ như ngày nay, thì vòng xoay giao thông cây liễu đã bị phá bỏ và người ta xây dựng lên nó là một nơi biểu diễn nhạc nước. Vào năm 2019 thì khu vực biểu diễn nhạc nước được xây dựng lại trở thành đài phun nước như ngày nay, mang lại dáng dấp của Bùng Binh cây liễu và Bùng Binh Bồn Kèn ngày xưa. Các bạn ơi, vừa rồi là những thông tin về đường Nguyễn Huệ, đại lộ Nguyễn Huệ và những yếu tố lịch sử của nó. Long hy vọng rằng thông tin ngày hôm nay cũng sẽ rất hữu ích cho công việc học tập và dẫn tour sau này của các bạn. Và nếu các bạn hứng thú và quan tâm tới những nội dung như thế này nữa thì các bạn hãy comment vào bên dưới những nơi mà các bạn muốn Long làm video nha. Rất cảm ơn các bạn và tiếp tục ủng hộ Long bằng cách like, share, đăng ký kênh và đừng quên nhấn chuông để nhận được những video mới nhất của Long vào mỗi tuần các bạn nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.